Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh ú nhân thịt nha. Với cách gói này thì bánh mềm ngon nè, mà không có tốn nhiều thời gian nữa. Bánh ú rất là ngon luôn. Gói thì dễ dàng. Các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ú ngon với mình nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây là 300g thịt ba rọi. Các bạn rửa sơ với nước muối cho nó ráo nước nha. Rồi mình cắt ra những cái lát vậy nè. Vừa đừng có quá nhỏ. Thì mỗi một cái bánh mình có thể cho 1 đến 2 miếng thịt giống vậy. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh hành và tỏi băm nhỏ ra. Tiếp theo 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, chút xíu muối, cho 1 muỗng canh dầu hào nữa ha. Nước tương, tiêu xay. Trộn đều lên cho gia vị nó ngấm. Thì cái phần thịt này mình ướp gia vị cho nó đậm đà, để một chút nữa khi mà cho vào cái bánh nó sẽ ngon hơn. Trộn thật là đều. Rồi mình sẽ cho vào trong hộp. Có thời gian mình ướp trước một đêm, cho vào ngăn mát tủ lạnh. Thì thịt của mình nó rất là thơm và ngon, còn không có thì mình ướp khoảng 30 phút cũng được. Mình có ở đây 1 kg nếp, mình dùng cái loại nếp sáp. Thì phần nếp này mình đã ngâm qua một đêm rồi, vo rửa cho sạch. Các bạn ngâm thì trong khi ngâm mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối để hạt nếp nó đậm đà hơn. Xả phần nếp lại 2 nước cho nó sạch. Các bạn sẽ để cho nó ráo nước, một chút nữa mình sẽ dùng sau nha. Phần nhân mình có là trứng vịt muối, cắt ra làm 2. Các bạn có thể đem đi hấp 5 phút cho nó chín. Đây là tôm khô, mình dùng cái con hơi lớn, ngâm nước cho nó nở ra một chút, tùy thích nha. Các bạn có thể dùng con nhỏ hoặc là con lớn thì cũng được. Nấm đông cô cũng ngâm nước cho nó nở ra, mình sẽ cắt làm 2 hoặc làm 3. Nó nở thì một chút mình mới làm nhân được. Và đây là hạt sen nè, mình đã ngâm cái phần hạt sen này qua một đêm rồi đó. Hạt sen khô ngâm nước thì nấu nó nhanh. Và đậu xanh cũng vậy luôn, mỗi một thứ thì mình dồn 50g nha. Phần thịt mình lấy từ ngăn mát tủ lạnh qua được một đêm. Bây giờ sẽ cho hết phần thịt vô cái chảo. Các bạn sẽ sấy thịt để thịt nó thơm á. Sấy cho phần thịt này với lửa lớn nha, nó săn thơm lên. Đây bây giờ mình thấy nó săn thơm rồi nè. Các bạn sẽ cho vô đây chút nước để cho thịt nó mềm á. Một ít nước thôi. Tráng đều cái phần gia vị. Các bạn nấu cho nó cạn nước lại nữa. Xong rồi lấy thịt ra cho vào 2 muỗng canh dầu ăn, cho nấm vào xào. Rồi các bạn cho tôm khô vô luôn ha. Thì phần tôm khô và nấm thì các bạn chỉ cần xào sơ qua, cho nó thơm lên là được à. Cái chảo nãy còn gia vị của thịt đó, cho nên là nó thơm luôn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái phần nấm và tôm khô ra. Tiếp theo mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn, 2 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng canh nước tương, nước, hạt nêm, ngũ vị hương, mình dùng 1 muỗng cà phê á. Bột ngũ vị hương sẽ giúp cho cái bánh nó thơm hơn. Còn nếu mà các bạn không có bột ngũ vị hương thì các bạn có thể dùng bột cà ri cũng thơm nữa. Cái nước sốt này nó sệt lại, nó sôi lên thì mình sẽ cho hết phần nếp vô trong cái chảo. Mình sẽ xào với lửa nhỏ nha, cho phần nếp này nó ngấm đều cái gia vị. Thì gia vị này mình nêm hạt nếp nó sẽ vừa ăn luôn á. Các bạn đừng có nêm nhạt quá thì ăn nó cũng không ngon. Trong nếp thì mình có ngâm cho nên mình cho một chút muối trong đó đó, nó cũng có gia vị sẵn rồi. Xào sơ là được. Trứng muối hấp 5 phút. Hạt sen thì ngâm nước nở, các bạn luộc 5 đến 10 phút cho nó mềm ra. Mình dùng lá chuối để gói. Mình xé một miếng lá bên ngoài hơn 1 gang tay, một miếng lá nhỏ lót ở bên trong. Rồi sẽ quấn lại để tạo hình cái bánh ú. Các bạn quấn tương tự vậy nè, nó sẽ ra cái hình tam giác á. Rồi mình sẽ móc nếp mình cho vô ha. Cái bánh này mình gói cũng vừa, không có quá nhỏ, cho nên là mình sẽ múc nếp khoảng 4 đến 5 muỗng canh. Cho đậu xanh, hạt sen, cho thịt vào giữa, tôm khô, nấm hương, hạt sen, cuối cùng là trứng muối, thêm một ít đậu xanh. Cho tiếp cái lớp nếp lên bên trên, cho thêm 2 muỗng canh dung nữa, dàn đều nó ra. Rồi các bạn sẽ túm lại nha. Bánh ú theo kiểu này thì mình sẽ túm thành 4 góc. Bánh ú này là bánh ú cái kiểu người Hoa đó, thì mình túm 4 góc. Vậy là xong rồi nè.
Mình sẽ dùng cọng dây để buộc. Dây này các bạn có thể dùng dây chỉ nhợ hoặc là mình dùng cái dây ni lông. Còn có nữa thì mình dùng cái loại dây lạc á, loại chuyên dùng cho bánh. Và các bạn buộc tương tự như mình nha. Siết cho nó chặt tay để cái bánh của mình nấu ra nó không có bị nông nước và bánh nó dẻ ngon. Cuối cùng là mình chốt cái mối lại cho thật là chặt nha. Vậy là xong một cái bánh ú. Các bạn làm lần lượt cho đến hết cái phần nếp cũng như là phần nhân thì mình có được 2 cái rồi nè. Gói xong hết rồi thì tổng cộng cái lượng nếp này mình gói 15 cái bánh, là cái bánh nó cũng vừa. Nếu như thích lớn hơn thì các bạn có thể gói 10 bánh. Buộc lại 2-3 cái thành một chùm để mình thả vô trong nước á, một chút nữa mình dỡ lên nó dễ. Nấu một nồi nước cho nó sôi thì các bạn hãy cho bánh vô. Làm vậy thì bánh nó không có bị nín nếp. Rồi mình sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê baking soda. Các bạn tìm mua trong những cái tiệm tạp hóa hoặc là tiệm bán thuốc tây á. Mình sẽ nấu trong vòng 1 tiếng đồng hồ tính từ lúc nước sôi nha. Và để ở mức lửa vừa. Sau 1 tiếng thì các bạn tắt bếp rồi mình giữ ấm thêm 2 tiếng nữa. Thì bây giờ cái nồi á vẫn còn hơi ấm á, nhưng mà phải giữ ấm, vậy thì hạt nếp nó nở thêm. Mình vớt bánh ra thì các bạn xả lại với nước sạch để cho cái vỏ bánh ở bên ngoài nó sạch á. Tại vì trong lúc nấu á, cái nước nó bị đen. Mình chỉ nấu 1 tiếng đồng hồ thôi. Giữ ấm thêm 2 tiếng nữa thì cái bánh nó vẫn còn ấm. Thời gian nấu tiết kiệm nè. Thì bánh này các bạn có thể ăn ngay, hoặc là mình gói hôm nay qua ngày hôm sau ăn, hạt nếp nó còn ngon hơn nữa đó. Mình sẽ tháo thử một cái nha. Thường thì người ta nấu bán là người ta sẽ nấu hôm nay qua ngày hôm sau mới bán. Bên trong nó có được màu của lá, nhìn cũng hấp dẫn. Bánh đều và đẹp, hạt nếp nở bung, không hề bị chai. Có 1 tiếng đồng hồ thôi à. Cho thêm 1 muỗng cà phê baking soda hay còn gọi là muối nở đó, giúp cho hạt nếp nó thơm. Và khi các bạn nấu nó nở bung ra nữa. Nhìn ngon quá ha. Bánh mà phải hạt nếp nở vậy nè. Thường thì cái bánh này phải nấu từ 2 cho đến 3 tiếng đồng hồ nó mới có được cái hạt nếp vậy. Nhưng mà mình nấu có 1 tiếng thôi. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Nếp mềm dẻo nè. Phần nhân thì vừa miệng luôn. Ăn rất là ngon và thơm thơm nữa. Cho thêm bột ngũ vị hương vào nếp thì hạt nếp rất là thơm. Hạt sen thì nó bùi, ăn đậm đà lắm các bạn. Đặc biệt là phải thơm thì bánh nó mới ngon. Hấp dẫn và dễ làm. Thì bánh này các bạn có thể ăn được 2 đến 3 ngày luôn. Rất là dễ thực hiện ha. Chỉ cần 1 tiếng đồng hồ bỏ ra để mình nấu bánh, sẽ có ngay món bánh ú ngon mà không cần đi mua. Thì đến đây mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.